Christian Eriksen, Bastian Schweinsteiger, Damian, Ruud van Nistelrooy, pha qua người thành công của Roy Keane. đường chuyền về cho đồng đội. Anh ấy đã thực hiện pha ném biên để triển khai đợt tấn công. Roy Keane, Anh ấy đang chuẩn bị thực hiện pha tạt bóng. Đó chắc chắn phải là một siêu phẩm từ pha ngả bàn đèn quá ấn tượng vừa rồi. Hoàn toàn xếp tốt và bàn thắng thật tuyệt vời. đó là pha dàn xếp